Xin kính chào quý vị và các bạn. Những hình ảnh mà quý vị vừa theo dõi ở trên chính là lớp học về kỹ năng sơ cấp cứu và thoát hiểm thuộc dự án đào tạo kỹ năng sinh tồn Việt Nam. Dự án phi lợi nhuận này đã được tổ chức tại Việt Nam suốt hơn 3 năm qua. Và ngày hôm nay, chương trình Người Việt Bốn Phương sẽ gửi đến quý vị và các bạn câu chuyện về chị Trang Jenna Nguyễn, một nữ Việt kiều Thụy Sĩ, người đã cùng với một chuyên gia đến từ nước Australia xây dựng nên dự án đặc biệt này với khát khao mong muốn nâng cao kiến thức và kỹ năng sơ cấp cứu đến với cộng đồng Việt Nam. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Sơ cấp cứu là những trợ giúp hay chữa trị ngay lúc ban đầu cho nạn nhân bị bất cứ chấn thương, sự cố hay bị một căn bệnh đột ngột nào đó trước khi có xe cấp cứu, bác sĩ hoặc người có chuyên môn đến chữa trị. Việc sơ cấp cứu là vô cùng cần thiết bởi vì thời gian chờ đợi bác sĩ hay những người cấp cứu đến có thể làm nạn nhân lâm vào tình trạng nguy hiểm hay không thể cứu được nữa cho dù được đưa đến bệnh viện. Tính mạng nạn nhân lúc đó có thể đo từng phút, từng giây. Nói một cách khác, đó là những lúc mà sự trợ giúp kịp thời có thể cứu sống được một con người. Tại Việt Nam, nhiều cá nhân và tổ chức đã có các hoạt động nhằm phổ biến những kỹ năng sơ cấp cứu, trong đó có chị Trang Jenna Nguyễn, đồng sáng lập dự án Survival Skills Việt Nam với nhiều khóa học nhằm phổ biến kiến thức đặc biệt quan trọng này tới cộng đồng. Theo gia đình định cư tại thành phố Zurich, Thụy Sĩ đã nhiều năm nay, Zurich nổi tiếng với vẻ đẹp cổ kính, mang kiến trúc nghệ thuật Trung Cổ đầy màu sắc, không gian thanh bình đã khiến Trang Jenna Nguyễn mỗi ngày thêm yêu thành phố này và nhanh chóng thích nghi với cuộc sống ở vùng đất mới. Tuy nhiên, trong ký ức của chị, Việt Nam vẫn là một miền nhớ không thể nào quên. Mỗi năm Trang Jenna Nguyễn đều cố gắng được trở về Việt Nam để được sống trong tình yêu thương của những người thân thuộc và khám phá thêm những điều mới lạ ở quê hương. Việt Nam luôn là nơi khiến chị luôn cảm thấy ấm lòng khi được trở về. Và Jenna cũng được đi nhiều nơi, được đi qua các nước châu Âu đi chơi với ông xã rồi đi khám phá. Thì thật ra mỗi lần mà về Việt Nam, mình quay lại Việt Nam mình luôn luôn cảm thấy mới. Mình thấy có một cái điều gì đó mình chưa kịp phát hiện. Và mình cảm thấy cái tình người nó rất là, nhưng mà máu thịt của mình mình gắn bó ở trong đó. Năm 2014, trong một dịp tình cờ, được tham gia một khóa huấn luyện kỹ năng sơ cấp cứu và thoát hiểm tại Đà Nẵng do chuyên gia Tony Coffey đến từ Australia giảng dạy, chị Trang Jenna đã nhận ra tầm quan trọng của những kỹ năng này trong đời sống, mà có lẽ bản thân chị cũng chưa nhận thức đúng về những kỹ năng này. Ngay khoảnh khắc đó, đã nhìn nhóm trong chị về ước mơ làm sao để có thể phổ biến những kiến thức này tới người Việt ở quê nhà, để có thể cứu sống được nhiều người trong những khoảnh khắc hiểm nguy. Trong những cái phút đầu tiên mà khi nghe Tony và một người bạn của Tony trong lớp đó thì nói rằng là trong vòng 4 phút đầu tiên thôi, có một sự cố giả sử người nhà của mình bị ngưng tim trong 4 phút đầu, 4 phút duy nhất mà mình không làm gì thì người ta có thể chết não. Và trong 4 phút tiếp theo, tức là tổng cộng có 8 phút mà mình không biết cách sơ cấp cứu thì cái người đó có thể chết luôn. Và thật sự đối với mình đây là một cái kiến thức mà nó trước giờ mình chưa bao giờ biết. Ở tuổi 35 lần đầu tiên mình biết kiến thức này. Thật sự mình cứ nghĩ là có tai nạn, có vấn đề gì thì cứ việc kêu cấp cứu hoặc chở taxi đi vào bệnh viện. Mình đâu phải bác sĩ y tá, mình đâu có làm được gì. Cho nên khi mà vừa nghe cái thông tin đó xong là trong đầu mình bật lên, ôi đây là một cái kiến thức mà rất là thiếu sót luôn. Và thế là Jenna ngay lập tức trong đầu là nghĩ rằng sau cái khóa học này phải gặp những cái chuyên gia này, làm sao mà có thể mời họ, làm sao mà có thể đưa chương trình này về Việt Nam. Và sau buổi học thì Jenna gặp trong 2 giảng viên thì không biết sao mình lại cảm thấy cái cách truyền đạt của Tony nó thú vị hơn.
Nên là sau giữa hai người đó thì mình gặp lại Tony và mình nói với Tony là làm cách nào có thể ông qua giúp được Việt Nam hay không, thì tôi sẽ phía mặt của bên tôi thì tôi sẽ cố gắng hết sức, nhưng mà trước mắt là tụi tôi sẽ không có một cái chi phí gì về vé máy bay, chỗ ở cho ông cũng như là phí chuyên gia, thì có thể chúng ta bắt đầu với nhau là làm dạng như là từ thiện cộng đồng á. Ông Tony Coffey hiện đang làm việc tại Hiệp hội Cứu hộ Sydney và Học viện Cứu hộ bang New South Wales, chuyên huấn luyện về chăm sóc khẩn cấp và cứu hộ tình nguyện cho các tổ chức doanh nghiệp Úc trong hơn 20 năm qua. Ông còn sáng lập và điều hành công ty đào tạo chăm sóc khẩn cấp Survival Emergency Care Training tại Australia. Bận rộn là vậy, nhưng khi nhận được lời đề nghị hết sức đặc biệt từ chị Trang Jenna, ông Tony đã rất bất ngờ và ấn tượng bởi có lẽ ông cảm nhận được nhiệt huyết mãnh liệt, mong muốn vì cộng đồng từ cô học viên Trang Jenna. Vốn sẵn là một người có tình cảm với đất nước Việt Nam, ông Tony Coffey đã nhận lời cùng với chị Trang Jenna thực hiện những buổi giảng dạy tại Việt Nam, dù biết trước là hành trình phía trước có nhiều khó khăn và thách thức. Well, initially I chose Vietnam when I came over here to help out a friend doing surf life saving to train people on beaches in Da Nang. And after that I witnessed some online and on newspapers some tragedies involving children dying, and I thought that was needless. There's just basic first aid principles that should be understood that don't seem to be understood here that can save people's lives. And that's the point of me being here in the first place, was to come back to try and teach people that there are techniques, they're very simple, you don't need to be a doctor, and they will keep people alive. And I've continued to do it ever since because I believe in what I'm doing. It's a passion. I want people to know these things. I believe that we are making a difference. Only small scale at the moment, but the more we do it and the more we get recognized and the more training courses we do, the more reach we will have and the more lives we will save. Hai con người ở hai quốc gia khác nhau đều cùng bận rộn với những công việc của cuộc sống riêng, nhưng họ cùng chung tình yêu với Việt Nam, cùng chung một tấm lòng vì cộng đồng. Qua khoảng thời gian chuẩn bị trong vòng 3 tháng ròng rã, với biết bao khó khăn trở ngại, lớp học đầu tiên đã được tổ chức tại Đà Nẵng. Và tụi Trang bắt đầu cái lớp đầu tiên tại Đà Nẵng là vào tháng 11 2014. Là cái lớp đầu tiên là tụi mình làm miễn phí, và thật sự lúc đó làm ở Đà Nẵng thì chỉ có vài người đến thôi. Nhưng mà tụi mình biết rằng đây là một cái gì nó quá mới, mình phải làm ít nhất cho được một người, cũng phải cho họ hiểu cái nhận thức về vai trò của sơ cấp cứu. Rồi bắt đầu từ người này truyền qua người kia, và tụi mình đã biết chuẩn bị cái tinh thần như vậy, cho nên khi lớp có vài người thôi thì mình và Tony vẫn dạy bình thường và rất là vui. Thì sau lớp đó bắt đầu các bạn nhận ra, bắt đầu lan truyền đi, và cứ như vậy thì mình tiếp tục cái chương trình cho đến giờ. Để có thể sắp xếp được thời gian sang Việt Nam mỗi tháng một vài ngày, chuyên gia Tony đã phải làm việc tăng ca liên tục ngày đêm và dành những ngày nghỉ hiếm hoi sắp xếp sang Việt Nam giảng dạy. Và chị Trang Jenna cũng vậy, chị phải tạm gác lại công việc ở Thụy Sĩ để dành thời gian sang Việt Nam, chuẩn bị các thủ tục giấy tờ, kêu gọi cộng đồng tham gia lớp học. Khó khăn là vậy, nhưng cả hai người đã thực sự nỗ lực bằng sự quyết tâm kiên định. Thật sự là để bắt đầu cái chương trình này, nếu mình chỉ muốn có một người về đào tạo, mà giả sử như cái người đó sẽ nói là không phải trả phí cho tôi vé máy bay rồi khách sạn chi phí, thì chắc chắn là Jenna không làm được điều đó. Mình cũng chưa có nhiều tiền để mình làm cái việc đó. Thì rất là may mắn là Tony là một người thực sự là có một cái trái tim rất là nhân hậu và muốn giúp. Nên là khi Tony sang Việt Nam và thấy ở Việt Nam tai nạn rất là nhiều trường hợp trẻ bị hóc thức ăn dị vật mà không biết cách sơ cứu thì trẻ bị mất, thì Tony đồng ý giúp vô điều kiện. Là Tony nói là sẵn lòng tự bỏ vé máy bay. Thì rõ ràng cái phần tài chính là một cái việc quan trọng, mà một người có tấm lòng như vậy thì hai người mới có thể đồng hành duy trì đến thời điểm này. Bắt đầu với nhiều khó khăn, không chỉ về tài chính, thời gian mà còn về nhận thức của cộng đồng. Nhưng những khó khăn ấy không làm nản chí của chị Trang Jenna Nguyễn cũng như ông Tony Coffey. Với sự kiên trì mãnh liệt của chị Trang Jenna Nguyễn và ông Tony Coffey, trong suốt hơn 3 năm qua, các buổi giảng dạy của chương trình đào tạo kỹ năng sinh tồn đã được tổ chức ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
đối tượng thì thật ra là tất cả mọi người ai cũng cần phải học cái kỹ năng này hết. Bởi vì là có thể người nhà của mình có thể đang khỏe mạnh, hoặc là tự nhiên có một cái vấn đề nào đó ngã đùng ra thì ai sẽ là người xử lý? Chính là những người trong gia đình. Cho nên là bất kỳ ai cũng có thể học được. Thông qua các buổi dạy miễn phí tại các trường đại học, chị Trang Jenna và ông Tony Coffey đã cố gắng nâng cao kiến thức và tầm quan trọng của các kỹ năng về sơ cấp cứu và thoát hiểm cho các bạn trẻ. Qua đó, nhiều bạn trẻ đã ý thức được tầm quan trọng của các kỹ năng này và có thể học được cách ứng dụng các kỹ năng này trong cuộc sống. Em nghĩ đây là cái buổi học thực tế mà em không được học trên trường lớp. Em thấy nó rất là bổ ích với em. Nó mang được kiến thức cũng về cuộc sống cho mình. Dạ, buổi học ngày hôm nay rất là thú vị. Nó cho em biết về những vấn đề cần thiết khi mà gặp tai nạn trên đường mà chúng ta rất cần thiết trong cuộc sống hiện đại. Bác Tony và chị Trang phối hợp rất là ăn ý với nhau. Hai người không cùng tiếng nói, nhưng mà các hành động của họ gần như là liên kết với nhau, tạo sự hứng thú trong việc học tập, và nó tạo cho điểm nhấn trong chương trình cuốn hút thú vị. Xác định tất cả lứa tuổi đều cần có kiến thức về sơ cấp cứu và thoát hiểm, chị Trang Jenna và chuyên gia Tony đã đưa ra những phương pháp giảng dạy khác nhau đối với từng đối tượng khác nhau. Và dự án đào tạo kỹ năng sinh tồn cũng hướng đến cả những em nhỏ. Những trẻ em từ 6 tuổi trở lên, thì với những trẻ em từ 6 đến 10 tuổi thì mình dạy những cái cơ bản thôi. Ví dụ như vậy, các em biết cách nào coi người này có dấu hiệu thở hay không, không thở lập tức là kêu cứu, rồi biết cách xử lý hóc dị vật cho chính mình hoặc là cứu bạn của mình. Vì ở lứa tuổi này nó hay xảy ra những cái vấn đề về hóc dị vật thức ăn. Cách cầm máu, các em có thể chạy, nhảy, té, gãy, rồi cách cầm máu thì có thể cũng đơn giản ha. Rồi phỏng, gãy xương, cái này các em hoàn toàn làm được. Bị chó cắn, rắn cắn, ong chích rồi vân vân. Bằng phương pháp dạy lôi cuốn và vui tươi, khóa học đã thực sự thu hút được sự chú ý của các bé. Bởi các bé không chỉ được biết tầm quan trọng của sơ cấp cứu, mà còn được thực hành các kỹ năng này. Rất là bổ ích, giúp con có nhiều kiến thức hơn. Nếu mà có người nhà của con nếu bị bệnh hệ gì thì con có thể chữa. Đầu tiên đó là với những trường hợp người ta ngất đó, mình phải kiểm tra cho xem người ta có còn tỉnh không hay là bất tỉnh. Sau đó thì kiểm tra người ta có thở không. Nếu còn thở thì là an toàn. Sau đó mình sẽ cho người ta một cái tư thế để thở. Hoặc là nếu người ta nôn thì mình cho nghiêng để người ta nôn ra không bị nuốt và bị sặc. Con thấy là lớp học hôm nay rất là vui, rất là bổ ích, và nếu như mà con có gặp trường hợp như vậy thì con sẽ biết cách sơ cứu kịp thời và tự mình bảo vệ cho gia đình mình được rất tốt ạ. Con mới thấy là thầy dạy thì con nghĩ rằng sau này con cũng sẽ là chuyên gia bên cấp cứu ạ. Cái hy vọng của nhà trường ấy, khi mà mình mời Tony về để giảng dạy là một phần nào đó để nâng cao nhận thức giữa các bạn trong số các em học sinh. Và cái buổi này thì từ nãy đến giờ khi mà tham gia thì lại thấy là ngoài cái phần nâng cao nhận thức ấy, thì các bạn nhỏ cũng được trải nghiệm, và qua những cái giờ dạy của Tony thì rất là sôi động, rất là sinh động và đáng yêu nữa. Bên cạnh việc giảng dạy tại các trường học, chị Trang Jenna Nguyễn và ông Tony Coffey cũng đã tìm đến những mái ấm tình thương với mong muốn có thể giúp các thầy cô và các em ở đây có thể dễ dàng hơn trong việc chăm sóc nuôi dạy trẻ. Tôi thấy nó rất là thiết thực đấy. Ở đây thì cái chương trình này dạy qua sơ cấp cứu về trẻ sơ sinh, rồi cấp cứu các cái sơ cứu ban đầu, tôi thấy nó rất là hay. Cái cách giảng dạy của chị Trang cũng như là của ông Tony thì tôi thấy rất là nhiệt tình, thân thiện và rất là rõ, giúp cho chúng tôi áp dụng vào cái thực tế nó
thiết thực hơn. Mỗi một lớp học là một sự cố gắng bền bỉ của chị Trang Jenna và chuyên gia Tony, và sự chăm chú của những học viên tham gia lớp học cũng như là nguồn động lực để cho chị Trang Jenna và chuyên gia Tony quên đi những mệt nhọc sau những giờ đứng lớp. Hiện tại thì tôi là nhân viên chăm sóc trực tiếp của các trẻ là sơ sinh từ 1 ngày tuổi cho đến tới 18 tháng tuổi. Nhờ qua cái lớp học hôm nay thì tôi được có thêm những cái kiến thức thật là bổ ích để sau này tôi sẽ được sử dụng nó trong công việc của mình nhiều hơn. Thật ra trong quá trình làm thì cũng có rất là nhiều khó khăn, thử thách, đặc biệt là về phần kinh phí. Vì kinh phí thì Tony bỏ ra những cái phần của phía Tony, phía mình cũng phải trang trải những cái phần ở Việt Nam. Tuy nhiên mình được cái niềm vui á, là mỗi lần mà dạy được cho ai đó nhìn thấy cái ánh mắt của họ, họ nhận được các thông tin á, các thông tin về cách cứu người á, họ đến họ cảm ơn mình, và một số người là họ cứu được nhà người thân, họ nhắn tin cho mình, họ nói chị ơi em, cái sự cố nó xảy ra hồi đêm hôm qua và em đã cứu được người nhà của mình. Đây là những cái động lực mà mình thấy rằng là mình phải tiếp tục, mình cần phải tiếp tục, vì cái khó khăn của mình nó chắc chắn sẽ được chia sẻ. Người ta thường nói, cứ đi rồi sẽ đến. Trên con đường nỗ lực vì cộng đồng của mình, chị Trang Jenna và ông Tony đã gặp được rất nhiều tấm lòng đáng quý. Sau khi biết được ý nghĩa dự án mà chị Trang Jenna và ông Tony theo đuổi, nhiều bạn trẻ đã tham gia vào chương trình với vai trò là những tình nguyện viên, cùng chung tay lan tỏa những ý nghĩa tốt đẹp tới cộng đồng. Làm tình nguyện viên á, thì có 2 nguyên nhân. Thứ nhất á, về nội dung thì mình thấy cái chương trình này thực sự là có ích cho mọi người. Khi mà mình gặp một cái trường hợp, bản thân mình đã từng gặp những cái trường hợp mà thấy người cần có sự giúp đỡ về mặt y tế, nhưng mà mình rất là bối rối, mình không biết là nên như thế nào. Thì từ lúc mà mình học thì mình sẽ thấy tự tin hơn, rồi mình nghĩ là mọi người cũng rất là cần, cho nên là mình nghĩ cái nội dung chương trình này rất là cần thiết. Nó đúng là kỹ năng sinh tồn với mọi người luôn. Thứ hai nữa là về cái cách thức mà chương trình diễn ra và cái tâm huyết mà cái người làm chương trình, mà cụ thể ở đây là chị Trang và Tony, thì mình thấy hai người làm việc với cái tâm của mình dành cho cộng đồng, không có toan tính nhiều, tức là không có toan tính cho bản thân mình, mà hoàn toàn là vì cộng đồng, cho nên là mình thấy như thế thì mình muốn giúp đỡ mọi người. Thực ra là một cái rất là tình cờ, thì mình có muốn học về các kỹ năng sơ cấp cứu thì lên mạng tìm, thì tình cờ là biết được cái dự án của chị Jenna, và theo đó mình đi học một khóa cơ bản, thì sau đó mới phát hiện là chị Jenna với mình là cùng đi học bên Úc về, rồi mình sẽ tham gia làm tình nguyện viên hỗ trợ chị Trang trong những chuyến đi dạy ở thành phố Hồ Chí Minh, và từ đó đến nay là cũng hơn 1 năm rồi. Cùng với sự góp sức của các tình nguyện viên, các lớp học kỹ năng sơ cấp cứu đã được tổ chức tại nhiều tỉnh thành khác nhau, với nhiều hình thức khác nhau và nhận được sự đón nhận rất nhiệt tình của cộng đồng. Con học được là nếu như mà có người chết đuối thì sẽ ném vào một vật nổi để cứu người bị đuối, còn sau khi mà cứu người đuối xong thì sẽ gọi 115 để người ta đến đưa vào bệnh viện. Còn nếu như mà trong trường hợp mà chưa có xe cấp cứu mà chưa đến thì con sẽ làm theo những cái ý kiến mà thầy cho dạy. Mình đánh giá cao cái ý nghĩa mà dự án Survival Skill đến với cộng đồng người Việt á, vì nó quan trọng nhất là không phải là mình sẽ xử lý các cái vấn đề về tai nạn hay là sơ cấp cứu như thế nào cho nó hay là cái việc mà cứ gặp nạn thì sẵn sàng lao ra giúp người ta một cách không có kỹ năng đúng đắn. Thì cái quan trọng là cái chương trình này đã nâng cái ý thức của mọi người lên về vấn đề sơ cấp cứu và cái sự hỗ trợ với người khác một cách khoa học và đúng cách thì mới cứu được người ta. Chứ nếu cái sự nhiệt tình không mà không có hiểu biết hoặc là không có kỹ năng thì cũng không đem lại được hiệu quả tốt. Rất là may mắn là khi mà mình chia sẻ ý tưởng này với các bạn bè thì họ sẵn lòng hỗ trợ.
bằng cách tình nguyện cho đóng góp ý kiến, tình nguyện đến giúp những cái buổi chia sẻ vân vân, tình nguyện chia sẻ với bạn bè về lớp học để mọi người biết. Thì cái đội ngũ tình nguyện viên thật sự là họ là cái nguồn động lực cho mình. Những lúc mình mệt á thì họ hỏi thăm, hỏi chị ơi như thế nào, em có thể giúp gì được hay không. Thì rõ ràng luôn, một người không thể làm nên việc. Để có một cái công việc gì thì chúng ta cho nên rất là trân trọng sự đóng góp của những người đồng hành với mình. Có thể nhận ra ngọn lửa nhiệt huyết trong mỗi công việc của chị Trang Jenna và ông Tony. Và dường như ngọn lửa nhiệt huyết ấy cũng đã lan tỏa đến với những ai có dịp tiếp xúc với dự án, trong đó có bạn Hồ Thái Bình. Là một người có kinh nghiệm trong lĩnh vực công nghệ, Bình đã cùng với chị Trang Jenna và chuyên gia Tony tạo ra một ứng dụng trên điện thoại di động mang tên sơ cấp cứu First Aid. Thì mình đơn giản là lúc mà mình học với bác Tony chị Trang á, thì mình thấy là bác Tony chị Trang rất là tâm huyết trong cái việc chia sẻ kiến thức này. Nhưng mà mình nghĩ lại á, thì một mình bác Tony chị Trang không thể nào mà đưa kiến thức này tất cả mọi người được ở Việt Nam được. Tại vì phần lớn người Việt Nam đều không biết sơ cấp cứu là gì và vì sao nó quan trọng hay là phải xử lý như thế nào. Thì mình có rất là nhiều triệu người sử dụng điện thoại di động, nên mình nghĩ là nếu có một cách nào đó mình có một cái app và một cái ứng dụng di động để mà đẩy những kiến thức này tới điện thoại của người khác thì mình nghĩ rất là hữu dụng. Đặc biệt là cho những cái người mà họ trong tình huống khẩn cấp thì họ mở ra thì họ có thể xem được. Ngoài ra thì sau cái lớp học thì mình cũng có trao đổi với bác Tony về ý tưởng này. Thì trong lần đầu tiên luôn thì bác Tony lại cũng có một cái ý tưởng tương tự như vậy. Rồi sau cái lần gặp tiếp theo thì mình nghe một câu chuyện từ chị Trang, đó là có một bạn ở Bà Rịa, bạn tới học, bạn đã nói là trước Tết thì ba của bạn ấy lúc mà đang thờ cúng gì đó thì tự dưng lăn ra bất tỉnh. Thì hình như là thay vì sơ cấp cứu đúng cách thì gia đình không biết làm gì cả và đợi xe cứu thương tới. Thì lúc đó thì bác ấy đã mất rồi. Thì bạn đấy, nó câu chuyện hơi buồn là nếu như mà bạn nó biết kiến thức này sớm hơn 2 tháng thì có thể ba bạn nó đã sống. Thì nó là cái động lực để thúc giục mình cũng như nhóm mình để tạo ra một cái ứng dụng nó nhanh nhất có thể. Và mình đã làm cái ứng dụng cái phiên bản đầu tiên trong 1 tuần. Sự đóng góp của bạn Hồ Thái Bình là một người lead trong cái dự án, cái mảng mà cái app sơ cấp cứu để hướng dẫn mà mọi người dân có thể tải về miễn phí. Thì nếu không có Bình lead cái đó thì Jenna sẽ không thể lead được. Jenna không biết gì về kỹ thuật, cũng không có thời gian để làm. Thì Bình đã hoàn toàn lãnh cái phần trách nhiệm đó và đó là một cái sự đóng góp thực sự lớn luôn. Trải qua hơn 3 năm ròng rã luôn kiên định, đến nay chương trình dự án đào tạo kỹ năng sinh tồn Việt Nam đã gây được tiếng vang và sự chú ý của cộng đồng. Chị Trang Jenna và chuyên gia cùng với dự án vẫn đang tiếp tục ấp ủ thêm nhiều dự định để lan tỏa nhiều hơn nữa tới cộng đồng về kiến thức sơ cấp cứu. Well, the plan for the future is obviously Trang and I can't do all of the training ourselves. 95 million people here in Vietnam. We need to expand it. And we need to expand it with people who will train the things that we want to train in the correct way. So we're now looking at training partners in various parts of the country. So they will train exactly the same as our procedures, which is the international best standard. Use our manuals, use all of our training materials. We will support them, but they must be qualified to teach it, and they must be willing to try and spread the word as much as possible. Bắt đầu ở thời điểm này, cũng như là sau 3 năm, chương trình Survival Skill Việt Nam đã làm rất là nhiều cái phần nâng cao nhận thức về vai trò sơ cấp cứu và thoát hiểm. Thì người dân hiện nay đó, họ rất là quan tâm và đây là một cái điều vô cùng mừng luôn. Và họ bắt đầu quan tâm đến những cái kỹ năng sống thiết yếu như thế này. Và rõ ràng là Survival Skill chỉ với Tony, chỉ với Jenna và một số bạn tình nguyện viên thì không thể làm một mình. Cho nên là hiện nay sẽ đang tìm kiếm những cái đối tác đào tạo mở rộng thêm và đặc biệt là đào tạo cho những người Việt Nam tại Việt Nam để họ có thể đứng ra mở lớp dạy cho cộng đồng của mình. Thì đây là cái kế hoạch của chương trình trong những cái năm tới. Với những người Việt Nam, dù có đi đâu cũng luôn mang trong mình tình yêu quê hương Việt Nam. Điều đó đã nung nấu trong họ khát khao được cống hiến sức mình vào công cuộc xây dựng quê hương với một tình yêu mãnh liệt. Sẵn sàng chấp nhận khó khăn và vất vả, chị Trang Jenna và các đồng nghiệp của mình đã và đang dành trọn nhiệt huyết với mong muốn mang đến những kiến thức sơ cấp cứu, xây dựng những điều tốt đẹp cho cuộc sống.
Cho nên là một người bản thân là người rất là mê di chuyển, rất là mê dịch chuyển, mê du lịch. Và khi làm dự án này thì cũng có cơ hội được đi đến nơi này nơi kia, thành phố này thành phố kia. Một số người còn mời về quê để dạy cho quê của họ thì rất là thích. Và sở thích của Jenna là thích được chụp hình, rất là mê chụp hình cảnh người, cảnh vật ở đó, rồi thích biển. Khi ra biển thì mình rất là thích là tĩnh lặng để mình cảm nhận được cái năng lượng của trời đất, của vũ trụ, những cơn gió vào mặt tóc của mình thì mình cảm thấy rất là thích luôn, cảm thấy người nó nhẹ nhàng và tìm lại được cái sự bình an cũng như là cái nguồn năng lượng để mình tiếp tục những cái chương trình tiếp theo. Trở về Việt Nam với giấc mơ lan tỏa ý thức tới cộng đồng hơn 3 năm, ước mơ còn chưa hoàn thành. Nhưng niềm tin và tình yêu quê hương luôn là động lực để Trang Jenna Nguyễn vững bước trên con đường góp phần xây dựng quê hương. Thưa quý vị và các bạn, khép lại câu chuyện của chị Trang Jenna Nguyễn. Ngay bây giờ, chúng ta sẽ cùng đến với tiểu mục Mỗi tuần một địa chỉ. Mời quý vị cùng theo dõi. Tu viện Bát Nhã tọa lạc trên một ngọn đồi cao có diện tích 18 ha thuộc thôn 10, xã Đam Ri, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Tu viện Bát Nhã được khởi công xây dựng vào năm 1998 do Hòa thượng Thích Đức Nghi khai sơn. Công trình mang nét kiến trúc độc đáo theo màu sắc Á Đông. Bên phải chính điện có pho tượng Quan Thế Âm Bồ Tát cao 3,5 m, ngự giữa hòn Giả Sơn. Trên tay Bồ Tát cầm bình tịnh thủy, như đang nhỏ từng giọt nước trong vắt nhiệm màu xuống nhân gian. Cảnh vật ở đây vừa thơ mộng mà cũng thật linh thiêng. Vào bên trong chánh điện là nơi đặt tượng Phật Thích Ca Mâu Ni, đầy uy nghiêm và quen thuộc ở mỗi ngôi chùa. Phía dưới là Phật Bà Quan Âm nghìn mắt nghìn tay, là biểu tượng tuyệt vời nhất của tư tưởng, trí tuệ, từ bi giác ngộ, giải thoát của Phật giáo Đại Thừa. Tu viện Bát Nhã không chỉ là nơi để du khách thập phương đến hành hương chiêm bái, mà đây còn là nơi để các Phật tử đến tu hành. Hàng năm, tại Tu viện Bát Nhã đều có các khóa tu thu hút rất nhiều Phật tử đến tham gia tu tập nhằm rèn luyện bản thân và thanh tịnh tâm hồn. Những hình ảnh của tiểu mục Mỗi tuần một địa chỉ cũng đã khép lại chương trình Người Việt bốn phương. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những chương trình lần sau.